ประมาณSaya kuat deh, om jual maksa om mau ngai sama ngai tang cok na. Có bay đấy không? Bay với bay nè. Hộp. Ui. Bay muối hay 10 giờ hộp. Bay muối ở đây muối. Vâng. Anh tên Mai con mui hả? Có mán. Con mui con.
đăng tên rồi. Bài á. Một con à? Kênh bay bông mua xong cái đồ này đi con rồi. Giờ mấy con đã spray rồi tay. Con ăn vậy. Đi cái thịt bông rồi. Đây, đây. Bay nơi tầm mà bán đi. Họ không bán nữa không được. Em không à. Được bán một. Nó không quan sát thì nó. Miên nè, miên. Đâu? Lên vào đây. Nắng rồi, nhiệt quá, đỏ quay ấy.
You went to mùi nông đi đi các bạn.